Trọng Nghĩa xin cảm ơn, xin cảm ơn rất nhiều, xin cảm ơn nhất là những tình cảm của quý mến của bà con đã dành tặng riêng cho Trọng Nghĩa. Vì chương trình thì chắc có lẽ cũng còn rất nhiều nghệ sĩ, cho nên là thôi Trọng Nghĩa cũng theo lời yêu cầu và đáp lại tấm lòng quý vị khán giả, Trọng Nghĩa xin gửi đến một lớp dụng cổ của soạn giả Hoàng Sáng Việt, bài hát được mang tên Tình Xuân. Xin mời các cả cùng thưởng thức. Cảm ơn chị. Mây trời xanh thắm, dòng sông xanh nghiêng nghiêng em đùa trao liền trên đồng xanh. Nắng xuân mơ màng cho lúa vàng đơm bông, sớm thôn tưng bừng vui đón mùa xuân xa. Mai vàng từng cánh khoe màu, ngoài hiên qua cúng qua làng gió lùa ngã nghiêng, niềm vui trong mắt bao người, tiếng nói nụ cười nao nức đường quê. Thăm đất trời vào xuân. Mùa xuân ơi cứ đến rồi đi, mà hương sắc mùa xuân vẫn nồng nàn tươi đẹp quá. Trong ánh mắt của ba, trong nụ cười của má và tha ngoài tôi đang thắm đỏ môi trâu. Ngoài vẫn ngồi cối bánh ngoài hiên như những năm nào. Ba chỉ cách chùi bổ lư đồng cho anh rể, má dạy nêm nếm thịt kho tàu cặn kẽ cho chị dâu. Thằng Út thì chưng mâm ngũ quả trên bàn thờ mang ý nghĩa cầu vừa đủ xài sung túc. Mâm cơm canh mừng gia đình đoàn tụ, thắp nén hương thơm làm lễ rước nghe ông bà. Đêm buông dần trên sớm thôn kia đó đây bập bùng, nồi bánh đêm giao thừa sao ấm nồng tình xuân. Xa xa ngân vang chuông chùa chờ mong giây phút thiêng liêng, trời đất đang giao mùa, người chắp tay nguyện cầu cho sớm làng bình yên nó ấm trọn mùa sao. Mùng một cả nhà trong màu áo mới, chúc thọ ông bà mừng tuổi mẹ cha. Em theo bạn lên chùa hái lộc đầu năm, ngắm mãi ông đồ già bên những câu đối đỏ. Chợt thấy anh nhìn làm em hồng thêm đôi má, người bạn học chung trường cách biệt mấy năm xa. Cũng một ngày xuân đi lễ chùa năm ấy, anh gửi một bài thơ dũng dại tuổi học trò. Thì cũng còn rất nhiều, cho nên Trọng Nghĩa xin phép được tạm biệt quý vị. Hẹn ngày gặp lại, xin chúc tất cả dồi dào sức khỏe, làm ăn phát tài.